Tập 4. Chính ủy Tần. Sao anh đến mà không vào ngồi? Ở đó không có chỗ của tôi. Ở đây là được rồi. Để tôi tìm cho anh một chỗ ở đó nhé. Anh dù sao cũng là thủ trưởng. Đứng ở đây thì còn ra thể thống gì nữa. Tôi không phải cái đầu, tôi chỉ là đôi chân thôi. Cứ đứng đây là được rồi. Anh đúng là một người thú vị thật. Chẳng lẽ anh không đến để họp sao? Tôi mang 2 cái tai đến chỉ để nghe thôi. Cứ đứng đây thôi. Vậy để tôi rót cho anh chén nước nhé. Không cần. Sao vẫn chưa bắt đầu vậy? Đang đợi hội trưởng của phòng thương mại, ba lão già. Lão già này làm cao cái gì chứ? Đại tiên sinh, ngài đến rồi. Chúng tôi đều đang đợi ngài đó. Đại tiên sinh, ngài đến rồi. Đến rồi. Đại tiên sinh, ngài không đến chúng tôi chẳng có ai làm trụ cột cả. Ông ta chính là Ba Diệu Tổ phải không? Đại tiên sinh, mời. Ngồi ghế giữa đi ạ. Không, tôi ngồi ở đây được rồi. Chỗ giữa này là ghế quan. Tôi là Thảo Dân. Thảo Dân không thể ngồi ghế quan. Thảo Dân mà ngồi ghế quan thì phép tắc sẽ loạn hết. Đường phố có thể loạn, bến tàu có thể loạn, nhưng phép tắc thì không thể loạn được. Không ngờ ông lão này cũng khiêm tốn thật. Khiêm tốn cái nỗi gì? Đại tiên sinh thật là đức cao vọng trọng. Rõ ràng là đang làm bộ làm tịch, nói năng rất có chừng mực. Đức có cao hay không? Thì tuổi tác đúng là đã cao rồi. Vọng có trọng hay không tôi không biết. Nhưng thân thể này thì ngày càng nặng nề rồi. Không có gậy chống là không đi nổi nữa. Ngài xem ngài nói kìa. Được rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu họp. Sắp bắt đầu rồi, nhanh. Mau qua đó đi. Vậy tôi đi đây. Lại sao nữa? Tuy bộ quân phục này của anh vừa nhăn vừa cũ, nhưng mặc trên người anh vẫn không giống với các thủ trưởng khác. Trông ra dáng một quân nhân thực thụ. Hôm nay mời các vị đến đây là có 2 việc muốn thông báo. Thứ nhất, được sự phê chuẩn của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc khu vực Tây Nam, chi nhánh Ngân hàng Nhân dân tại Vân Lĩnh sẽ sớm chính thức đi vào hoạt động. Công việc cụ thể sẽ do giám đốc ngân hàng của chúng tôi, đồng chí La Thiên Tình phụ trách. Cô ấy cũng là người Vân Lĩnh đấy. Thứ hai là chính sách mới liên quan đến ngân hàng, cũng sẽ do cô ấy công bố. Giám đốc La đến chưa? Đến rồi ạ. Nào chủ nhiệm, giám đốc La, ra mắt các đồng nghiệp trong giới công thương. Đại tiên sinh đây không phải là nhị tiểu thư nhà ông sao? Không phải. Nhị tiểu thư là du học sinh cơ mà. Đây là Quân Giải Phóng. Sao lại không phải chính là cô ấy mà? Ông xem. Nào giám đốc La, mời ngồi. Tiếp theo là màn trình diễn của cô rồi đấy. Thưa các vị, tôi còn có một cuộc họp khác nên không thể ở lại cùng mọi người. Mong mọi người hãy lấy đại cục làm trọng, phối hợp với công việc của chúng tôi. Được rồi, tôi xin cáo từ. Đi thong thả nhé. Mời ngồi. Đi thong thả ạ. Mời ngồi. Được. Chắc hẳn các vị ngồi đây có người đã thấy rồi. Đây là thông báo của ngân hàng chúng tôi để đảm bảo lợi ích của quý vị trong giới thương gia. Bây giờ tôi xin chính thức truyền đạt đến phòng thương mại Vân Lĩnh thông báo của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc chi nhánh khu vực Tây Nam. Bắt đầu từ ngày mai, trên toàn bộ lãnh thổ Vân Lĩnh sẽ thống nhất phát hành một loại tiền tệ mới. Tên của loại tiền tệ mới là nhân dân tệ. Lại đổi nữa rồi. Kia chính là tiền mới phát hành đó à? Thật không? Công nhận cũng đẹp phết, lại là tiền mới. Xem đi. Cái này. Mọi người có thể thấy, đây là mẫu của đồng nhân dân tệ. Nhân dân tệ có tổng cộng 12 mệnh giá, bao gồm tờ 1 đồng, tờ 5 đồng, tờ 10 đồng, tờ 20 đồng, tờ 50 đồng, tờ 100 đồng, tờ 200 đồng, tờ 500 đồng, tờ 1.000 đồng và cả tờ 5.000 đồng. Mệnh giá lớn nhất là tờ 10.000 đồng. Lớn nhất là 10.000 cơ ạ. Căn cứ theo sự chỉ đạo của chi nhánh khu vực Tây Nam và Hội đồng Quân quản, đồng thời với việc phát hành nhân dân tệ, ngoại trừ các khu vực dân tộc thiểu số ở Xuyên Khang Tạng Di có thể tạm hoãn thi hành ra, các khu vực khác đều nghiêm cấm lưu hành các loại tiền tệ khác. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Thế này thì phải làm thế nào? Ông nói cấm là cấm tiền giấy,
Chứ bạc trắng thì vẫn dùng được chứ? Không được. Trên thông báo này giấy trắng mực đen viết rõ ràng rồi. Tôi không hiểu, đến bạc trắng cũng không cho dùng. Dân chúng chỉ tin bạc trắng thôi. Vậy còn vàng thì sao? Cũng không được. Tất cả các vật phẩm bằng vàng bạc đều bị cấm lưu hành như tiền tệ. Vàng mới là đồng tiền mạnh thực sự. Từ xưa đến nay chưa từng có lệnh cấm này. Không cho dùng vàng là vô lý. Phải đó. Chứ còn gì nữa, nhị tiểu thư. Xin hãy gọi tôi là La Thiên Tình. Cô ấy là giám đốc La. Giám đốc La. Thông cáo hôm qua đã có nhiều người xem rồi. Cô cứ nói thẳng đi. Hôm nay gọi chúng tôi đến đây có chuyện gì? Kể từ ngày ngân hàng chính thức khai trương, tôi hy vọng các vị đồng nghiệp trong giới kinh thương có mặt tại đây có thể làm tấm gương cho người dân toàn thành phố. Làm gương thế nào cơ? Các loại tiền tệ khác trong tay quý vị, ngân hàng của chúng tôi có thể thu đổi. Như vậy sao được? Thưa giám đốc La, cách đổi cụ thể thế nào? Kim viên khoáng đã bị chính phủ Tượng Giới Thạch tuyên bố vô hiệu hóa, cho nên không thu đổi. Ngân viên khoáng vẫn có hiệu lực. Quy đổi ra nhân dân tệ là 100 đồng đổi 1 đồng. Đồng bạc 6.000 đồng nhân dân tệ đổi 1 đồng bạc. Thế còn vàng 400.000 đồng nhân dân tệ đổi 1 lạng vàng. Sao lại ít vậy, chỉ có 400.000? Làm gì có chuyện vô lý như thế, đây là cướp bóc rồi. Vậy chúng tôi chẳng phải lỗ chết sao? Rõ ràng là ép giá trắng trợn. Các người tiếp quản ngân hàng của chính phủ quốc dân, nhưng ở Vân Lĩnh vẫn còn rất nhiều ngân hàng tư nhân, tiệm bạc và tiệm cầm đồ, cùng một lượng lớn trái phiếu và các khoản nợ bằng ngân viên khoáng. Những thứ này phải xử lý thế nào? Còn lãi suất thì tính làm sao? Các tổ chức tài chính, vấn đề về các khoản nợ và trái phiếu, về nguyên tắc đều sẽ được quyết toán bằng nhân dân tệ. Còn các quy định chi tiết, tổ tài chính của Ủy ban Quân quản chúng tôi vẫn đang nghiên cứu. Vậy các loại tiền tệ khác thì sao? Ngân hàng nhân dân đều có tỷ giá quy đổi hết, bao gồm cả đô la Mỹ và đô la Hồng Kông. Bên ngoài đã dán cáo thị rồi. Sổ chi tiết ở đây cũng có thể phát cho mọi người xem qua. Để tôi xem. Được rồi. Cái gì thế này? Chúng ta tìm chỗ khác nói chuyện. Cả vốn lẫn lãi. Đây là cái gì vậy? Thứ này không đổi được. Mọi người xem trước đi. Tôi xin phép một lát. Gửi rút linh hoạt, trả lãi định kỳ. Gửi từ 10.000 đồng. Cậu. Xem ra năm đó cậu đã đúng. Cho cháu ra ngoài học đại học. Trong số con cháu nhà họ Ba chúng ta cũng chỉ có cháu có phong thái của bậc tướng quân, ánh vác được việc lớn. Cậu quá khen rồi. Đây đều là công lao của cậu cả. Hôm nay cậu có thể đến cũng là sự giúp đỡ lớn nhất đối với cháu. Cậu có giúp gì cho cháu đâu. Cậu là hội trưởng giới doanh nhân Vân Lĩnh, Ủy ban Quân quản chúng cháu. Hy vọng cậu có thể đi đầu hợp tác với chúng cháu để ổn định trật tự tài chính của Vân Lĩnh. Hợp tác à? Cậu chẳng hiểu gì cả. Bàn chuyện hợp tác từ đâu đây? Cậu hỏi cháu, cái giá nhân dân tệ đổi ra bạc trắng này là ai định? Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc. Dựa vào cái gì mà định ra? Sức mua của nhân dân tệ. Sức mua từ đâu mà có? Đằng sau nhân dân tệ có quân đội, có chính phủ. Đó chính là sức mua. Lão Tưởng cũng có chính phủ, cũng có quân đội. Ông ta chính là vì phát hành kim viên khoáng, vơ vét tiền của dân chúng nên mới sụp đổ. Bạc trắng từ năm Tân Hợi đến nay vẫn luôn được dùng. Dân chúng chỉ tin vào cái này thôi. Chính phủ này hay chính phủ nọ, chính phủ nào mà chẳng phát hành tiền giấy để vơ vét vàng bạc. Người dân mà tin vào tiền giấy do chính phủ phát hành thì đã chết đói cả rồi. Cậu ơi, những điều cậu nói đã xưa rồi. Nước Trung Hoa mới đã được thành lập rồi. Tiền tệ có thể lưu hành chỉ có một loại, đó là nhân dân tệ.
Ủy ban quân quản mong giới thương nhân các vị có thể tích cực phối hợp với chúng tôi, thống nhất đổi sang nhân dân tệ. Một mình tôi không quyết được. Con vừa là hội trưởng hội thương gia lại là tộc trưởng nhà họ Ba. Giới thương gia ở Vân Lĩnh này, hơn một nửa đều mang họ Ba. Con còn nhớ nhà họ Ba sao? Vậy cậu hỏi con, lúc đó khi con rời khỏi Vân Lĩnh, đã nói gì với cậu? Cậu cũng thấy rồi đó. Bây giờ con còn có sự nghiệp của riêng mình. Sự nghiệp và gia tộc bên nặng bên nhẹ chứ. Cậu à, bây giờ chúng ta có thể không nhắc đến những chuyện này được không? Bây giờ không nhắc thì đợi đến bao giờ? Lúc đó con muốn đi học đại học, cậu đã đồng ý với con. Con tốt nghiệp đại học, cậu cũng không ép con phải về ngay lập tức. Cậu đã tin những lời con viết trong thư. Con nói rằng chỉ cần con trở về Vân Lĩnh, sẽ về nhà thành thân. Bây giờ con đã về rồi. Vậy tại sao không về nhà? Tại sao không thực hiện lời hứa của mình? La Thiên Tình anh họ con đến mời con. Con khiến nó mất hết mặt mũi. Được bây giờ, cậu đích thân đến mời con. Chẳng lẽ con muốn nói với cậu, con là kẻ bội tính vong nghĩa, là một kẻ tiểu nhân ruồng bỏ gia tộc sao? Con có về nhà không? Nhà thì phải về. Nhưng mà con có về nhà không? Bây giờ con thật sự không thể quay về được nữa. Được. Xem ra cái mặt già này của tôi cũng không biết giấu vào đâu nữa. Lão già gì chứ, vừa nãy vẫn ổn mà. Ở đây không có chuyện gì nữa. Cậu về đi, ngủ sớm đi. Tình hình gì vậy? Cha, hành động lần này cha cho con đi với. Con cũng muốn rèn luyện một chút. Con ở tiểu đội cảnh vệ không phải là rèn luyện sao? Ý con không phải vậy. Con ở lại tiểu đội cảnh vệ, bọn họ đều biết con là con trai của cha nên đều nhường nhịn con. Cha, con đi lính cũng tròn 1 năm rồi. Tiểu đội cảnh vệ, ngoại trừ mấy lính mới tò te vừa tới, thì chỉ có con là chưa từng ra trận. Đừng có lúc nào cũng nghĩ đến chuyện đánh trận. Bây giờ cả nước đã giải phóng rồi, đọc thêm sách đi làm xây dựng còn quan trọng hơn cả đánh trận. Cha không cho con đi cùng cũng được. Cha cứ phân con cho chú Tần đi. Đừng có suốt ngày suy nghĩ lung tung. Con cứ ở yên trong tiểu đội cảnh vệ cho ta. Cha cũng vô lý quá rồi.
Chuyện này không có gì để nói lý lẽ hết. Tiểu Hoàng, Tiểu Hoàng, Tiểu Hoàng. Hai cha con lại làm sao thế này? Mặc kệ nó, ngồi đi, ngồi đi. Tôi có chuyện quan trọng muốn nói với cậu. Chuyện gì vậy? Quân đội ở Tân Thành chuẩn bị khởi nghĩa. Tôi phải dẫn quân chủ lực đến Tân Thành, chuẩn bị tiếp ứng cho đội quân khởi nghĩa. Lại đi rước sói vào nhà. Nghiêm túc đi. Tôi muốn nói với cậu là lần này tôi đi, an ninh của Vân Lĩnh đều trông cậy cả vào cậu. Cậu nhất định phải đoàn kết tốt với Trần Tử Chính. Vân Lĩnh không thể xảy ra chuyện nữa. Hiểu chưa? Rõ rồi. Đừng bắn, là chú Tần của cháu đây. Chú Tần. Cậu nhóc này cảnh giác cao thật đấy. Chú Tần, sao chú lại đến đây? Chú đến thăm cháu không được à? Tặng cháu này. Chú Tần, bây giờ cháu là lính của chú rồi. Cháu muốn cùng chú ra trận đánh thắng giặc. Đánh thắng giặc không nhất thiết phải ở trên chiến trường. Biết chưa? Cháu cứ học hành cho tốt. Sau này làm một anh hùng xây dựng đất nước Trung Hoa mới. Lúc đó chú Tần sẽ lấy cháu làm tấm gương. Lần này chú đến Vân Lĩnh để làm cảnh vệ xây dựng ngân hàng nhân dân. Cháu cũng thấy rồi đấy. Giám đốc ngân hàng là phụ nữ. Tại sao chứ? Người ta có văn hóa, chúng ta không so được. Dù sao trong lòng cháu, chú Tần là giỏi nhất. Thôi được rồi, không nói chuyện này nữa. Cháu bao lâu rồi chưa viết thư cho mẹ? Cháu vừa viết xong một bức. Cháu sẽ kể cho mẹ chuyện chú đến, để mẹ cũng vui lây. Mẹ cháu nhớ chú lắm đấy. Trận chiến này đã qua 6 năm rồi. Chú cũng lâu rồi chưa gặp mẹ cháu. Đợi sau khi cả nước giải phóng, chú sẽ đến thăm mẹ cháu. Mấy hôm nay cộng quân có động tĩnh gì không? Cả thành phố trên dưới đang bận rộn chuẩn bị cho ngân hàng phát hành tiền mới. Lúc này Ủy ban Quân quản đang họp với phòng thương mại, yêu cầu phòng thương mại đổi tiền của bọn chúng. Giang sơn của cộng quân còn chưa vững mà đã vội vàng phát hành tiền rồi. Lão cáo già Ba Diệu Tổ đó thái độ thế nào? Giới thương nhân chắc sẽ náo loạn một thời gian, nhưng sau đó thì khó nói lắm. Bọn con buôn đều nhát như thỏ đế, cứ giết vài tên cầm đầu giao dịch với cộng quân, xem đứa nào còn dám đổi. Đây là chỉ thị mới nhất của tư lệnh Dơi Đêm. Xem ra tư lệnh muốn hoạt động gân cốt rồi, góp vui cho lũ cộng phỉ thành lập ngân hàng. Dơi Đêm có chỉ thị gì? Đêm nay tẩy thành. Gửi và rút tiền thủ tục đều tiện lợi. Dù có tiện lợi đến mấy cũng vậy thôi. Lão già Ba sao vẫn chưa đến vậy? Rốt cuộc ông ấy có ý gì? Đảng Cộng sản họ nói là làm ngay. Bắt đầu từ ngày mai sẽ đến kỳ hạn cấm dùng bạc. Đúng vậy còn gì. Lấy bạc ngân nguyên, đô la Mỹ thì không nói làm gì. Cấm dùng tiền giấy nước ngoài của triều đại trước. Đảng Cộng sản làm vậy cũng có lý. Đồng bạc hình rồng từ thời nhà Thanh dùng đến tận bây giờ. Bất kể là Viên Thế Khải của chính phủ Bắc Dương, hay Quốc dân đảng của Tôn Trung Sơn, hay chính phủ quân sự địa phương ở Xuyên Điền, ai nắm quyền cũng đều phát hành đồng bạc. Chưa từng nghe nói cấm dùng đồng bạc. Đến đồng bạc cũng không cho dùng thì trời sập mất. Vàng thì lại càng như vậy. Chưa từng nghe nói. Triều đại nào lại cấm vàng bao giờ? Đúng thế còn gì. Lân chúng bây giờ không tin giấy bạc, bị giấy bạc dọa cho sợ rồi. Cũng đã nếm đủ mùi đau khổ vì giấy bạc. Vậy mà Đảng Cộng sản vẫn muốn phát hành giấy bạc. Lân chúng không công nhận đâu. Theo tôi thấy không cần chờ hội trưởng quyết định nữa. Tất cả đừng đổi với cái giá niêm yết này. Đổi càng nhiều thì lỗ càng lớn. Mọi người còn nhớ lúc phát hành giấy bạc Kim Viên không? Chúng ta đã tổn thất bao nhiêu? Đúng vậy. Tổn thất không hề nhỏ đâu. Lão già Ba đến rồi. Theo tôi nói nhé, hôm nay cụ ấy sẽ không đến đâu. Chúng ta đã đợi hơn 1 canh giờ rồi. Xem ra lão gia Ba định đổi sang nhân dân tệ rồi. Vậy nếu ông ấy đổi hết thì chúng ta cũng đổi theo thôi. Lỗ một chút thì chịu một chút vậy. Nói gì thì nói ông ta cũng là người đứng đầu Vân Lĩnh, là hội trưởng của phòng thương mại đấy. Tuyệt đối đừng làm chuyện dại dột. Nhị tiểu thư lần này trở về là để xây dựng ngân hàng cho Đảng Cộng sản. Ông ta khôn hồn giữ thân thì có khi còn có phần.
Đến cuối cùng người gặp xui xẻo chính là chúng ta. Anh nói không đúng. Sáng hôm qua lúc họp, tôi thấy đại tiên sinh và nhị tiểu thư vào phòng trà của phòng thương mại nói chuyện riêng. Lúc đại tiên sinh đi ra, tức muốn nổ phổi. Còn nhị tiểu thư thì hai mắt lưng tròng. Tôi đoán là hai cha con họ chắc chắn đã nói chuyện không thành rồi. Chắc không đơn giản vậy đâu. Ba lão gia thật sự nỡ bỏ nhị tiểu thư sao? Đó là người được ông ấy nuôi nấng bên cạnh như con gái ruột, đến cuối cùng lại thành công giả tràng xe cát, người con dâu tân tân khổ khổ nuôi lớn, cứ thế mà không cần nữa sao? Anh vẫn chưa hiểu à? Theo tôi thấy đây là ba gia diễn cho người ngoài xem thôi. Thịt có nát thì cũng ở trong nồi nhà mình. Tôi không tin đâu. Dù gãy xương vẫn còn dính gân mà. Phải đấy, nói gì thì nói. Chúng ta cũng không phải người nhà họ Ba. Bây giờ nhà họ Ba có người trong chính phủ. E rằng đây là một con dao hai lưỡi. Chuyện đó chưa chắc đâu. Tôi nghe nói lần này nhị tiểu thư trở về, đến cửa nhà họ Ba cũng không vào, mà đi lo chuyện ngân hàng và phát hành tiền tệ luôn. Vậy à, hôm kia cậu Ba thiếu gia đó còn bị mọi người nhìn thấy, bị đám giải phóng quân đuổi ra khỏi ngân hàng. Thật sao? Vậy thì cứ chờ xem, ngày mai có kịch hay để coi rồi. Hành động cẩn thận, chia nhau ra. Đi. Đứng lại, giao tiền ra đây. Ta thấy ấn đường của cậu sáng rực, gần đây có phải đang gặp vận may tiền tài không? Đại ca, anh tha cho tôi đi, tôi không dám nữa đâu. Số tiền này cậu cầm lấy, vốn dĩ là một mình tôi phát tài, cậu em may mắn nên mới gặp được thôi. Tôi nghe nói thổ phỉ tối nay sẽ tấn công thành, cậu đi tập hợp những anh em có thể liên lạc được, tập hợp tất cả lại cho tôi. Chỉ cần tiếng pháo vang lên, chúng ta sẽ nhân cơ hội cướp phá các cửa tiệm, cùng nhau phát tài. Cậu thấy thế nào? Chính ủy, giày và quần áo của anh đã được lĩnh về rồi đây. Để ở đó đi. Nào, mau thử đi. Chính ủy. Hôm qua còn bảo tôi sắm đồ cho anh ấy cơ mà. Sao hôm nay lại thế này? Chính ủy Tần, nghe nói giám đốc La bị bệnh rồi. Không sao đâu, cô ấy chỉ là tâm trạng không tốt thôi. Không sao là tốt rồi. Chính ủy Tần không vào trong ngồi chơi sao? Nói với cô ấy giúp tôi chuyện hôm qua. Không có gì to tát cả. Báo cáo, có chuyện gì, có tình hình. Đi mau. Sao thế? Tiếng pháo từ đâu vậy? Alo đại ca, cổng chính có địch tấn công. Không biết từ đâu mà xuất hiện nhiều kẻ địch như vậy, hỏa lực của chúng rất mạnh. Được, tôi đến đó ngay. Xảy ra chuyện gì vậy? Cổng chính bị tấn công, tham mưu tề đang tổ chức phản công, tôi đi cùng anh. Này, cướp bóc cái gì? Các người đang làm gì vậy hả? Cậu không nghe thấy tiếng pháo à? Thổ phỉ tấn công thành rồi, có đồ tốt thì mang ra đây mọi người cùng hưởng. Thưa tư lệnh, phía cổng đông đã chuẩn bị xong. Được, đánh cho thật náo nhiệt vào.
Chú ý kiểm soát thời cơ. Rõ. Đây. Không lẽ là thổ phỉ đánh vào rồi chứ? Chúng ta phải làm sao đây? Không phải, cô quay lại đây, là quân giải phóng. Mọi người đừng động đậy. Đánh nhau rồi, đánh nhau to rồi. Trung đoàn trưởng đã lên lầu thành chỉ huy rồi, lệnh cho chúng ta phải cố thủ trong nửa tiếng, để cho người của chúng ta có thời gian bố trí hỏa lực, tham mưu tề. Hỏa pháo của bọn thổ phỉ này khá mạnh, lát nữa bộ binh của chúng sẽ xông lên, chúng ta e là không chống cự nổi đâu. Hai cậu qua đó xử lý hai tên đằng trước. Sau khi xong việc thì thay quần áo của chúng. Rõ. Đi. Chuẩn bị. Không được, tôi phải đi xem sao. Chị La, chị đừng đi. Đánh nhau thế này chúng ta giúp được gì chứ? Tôi thấy trong lòng không yên. Tôi phải đi xem sao. Chính ủy Tần đã nói rồi còn gì. Bảo chúng ta cứ ở yên trong phòng. Đánh giặc là chuyện của đàn ông. Chúng ta đi chỉ tổ gây thêm phiền phức. Họ còn phải bảo vệ chúng ta nữa. Chính ủy Tần à, đây vừa là để bảo vệ chúng ta, lại vừa là để đề phòng. Lời này có ý gì vậy? Chị La, em thấy bất công thay cho chị. Tôi có gì mà phải bất công chứ? Chỉ xem chị kìa, một lòng một dạ tập trung vào công việc. Vì chuyện của ngân hàng, chị và cậu của chị cứ phải gắng sức như vậy. Sau khi đến Vân Lĩnh, chị chưa về nhà một lần nào. Thế mà chính ủy Tần vẫn còn nghi ngờ chị. Tiểu Dương, chúng ta không có bằng chứng thì đừng đoán mò, nên tập trung tâm trí vào công việc. Cậu không thấy chính ủy Tần đối với những nhân viên được giữ lại như chúng ta đều giữ một khoảng cách nhất định sao? Tôi thấy ông ta nói là tìm người bảo vệ cậu, thực ra là để giám sát cậu đó. Không nghiêm trọng như cậu nói đâu. Ông ấy chỉ là không đủ tin tưởng tôi mà thôi. Có chút định kiến giai cấp, lòng dạ không đủ rộng lượng cũng là điều dễ hiểu. Ông ta làm sao có được phong thái của chủ nhiệm Ngưu chứ? Chúng ta không cần phải so đo với hạng người này. Nhưng mà cậu nói xem, từ khi chúng ta đến Vân Lĩnh tới nay, đã liên tiếp xảy ra biết bao nhiêu chuyện. Ngân hàng của chúng ta còn xây dựng được không đây? Sao cậu lại có suy nghĩ như vậy chứ? Không được, tôi phải đi xem sao. Cậu đến ngân hàng thì có ích gì? Nghiệp vụ cũng chưa triển khai, an ninh lại có chiến sĩ của trung đoàn cảnh vệ canh gác 24 giờ. Không được, trong lòng tôi không yên tâm. Cậu ở yên đây chờ tôi về. Chị La, không an toàn. Ủy. Đứng lại, đứng lại, đứng lại. Đứng lại, đứng lại, đừng chạy, đứng lại. Ủy thể của hai khẩu súng máy hạng nặng sẽ đặt ở đây, chặn địch ở chính diện. Hai bên cổng thành mỗi bên đặt hai khẩu súng máy hạng nhẹ, tạo thành lưới lửa đang chéo. Cứ theo yêu cầu của tôi lúc nãy, bố trí hỏa lực phòng ngự. Nghe rõ chưa? Rõ, rõ. Lập tức hành động, rõ. Chạy à? Ai bảo chúng cậu cướp kho hả? Oan quá, chúng tôi cũng không muốn cướp. Có người nhét tiền bắt chúng tôi làm. Ai đưa tiền cho chúng cậu làm việc này? Trời tối quá không nhìn rõ. Chỉ biết là đàn ông trông còn khá trẻ. Người đó hung dữ lắm. Hắn nói nếu chúng tôi không làm sẽ giết chúng tôi. Tôi còn không dám nhìn thẳng vào hắn. Nâng lên. Nói đây là chuyện gì? Chuyện nhà thôi bị vợ chém đấy. Bị vợ chém mà. Ban quy của băng chém đầu ở đèo phía tây. Trên cổ bị một nhát dao.
Lòng trung nghĩa khí cao hơn trời. Anh nói gì tôi không hiểu, còn dám ngụy biện. Nói nhiều với nó làm gì? Người đâu xử lý theo tội thông đồng với thổ phỉ. Thông đồng với thổ phỉ thì xử lý thế nào? Bắn chết tại chỗ. Quỳ xuống. Sao thế này gần như vậy mà cũng bắn không trúng? Vừa rồi là bị cướp cò. Cướp cò à? Phải bắn như thế này. Nó mà có cướp cò thì cũng bắn cho óc nó văng ra ngoài. Làm lại. Tôi nói tôi sẽ nói hết. Nói các người còn đồng bọn không? Có bọn họ đều đến ngân hàng rồi. Cái gì đến ngân hàng rồi? Rút lui. Tư lệnh bọn cộng sản đã rút vào trong thành. Tấn công. Anh em ơi, bên tư lệnh đã đánh một lúc rồi, cũng nên đến lượt chúng ta rồi nổ pháo. Đại ca cổng đông cũng có địch tấn công. Lão Tề anh mau đến cổng đông một chuyến. Bây giờ màn kịch chính của bọn thổ phỉ chính là bộ binh xung phong. Nhiệm vụ quan trọng nhất của chúng ta bây giờ là điều chỉnh mật độ của lưới lửa, dùng ưu thế hỏa lực của chúng ta trên cổng thành để đẩy lùi ý đồ công thành của kẻ địch. Rõ. Trần đoàn trưởng, giao cho tôi một hỏa điểm đi. Không cần đâu, ở đây cứ giao cho chúng tôi. Vừa rồi ủy ban quân quản có gọi điện đến, đã dùng điện đài liên lạc được với chủ nhiệm rồi. Bọn họ đang trên đường trở về. Chỉ cần cầm cự qua rạng đông là chúng ta thắng lợi rồi. Ba, Tranh đây. Ba ơi. Bên ngoài thế nào rồi? Nghe nói là thổ phỉ đang cướp phá thành, đang giao chiến với bộ đội giải phóng đấy. Vậy chúng có đánh vào được không? Tin đồn nhiều lắm, không biết nên tin ai, nhưng mà đánh nhau dữ dội lắm. Trên đường không còn ai cả. Lão gia, hay là chúng ta đi trốn một lát đi. Lỡ như thổ phỉ đánh vào được thì sao? Bọn chúng không nhận người thân đâu. Quân giải phóng này đã đánh chiếm được cả thiên hạ rồi. Mấy tên thổ phỉ trên núi đó thì làm nên được trò trống gì chứ? Đảng Cộng sản này Giang Sơn còn chưa ngồi vững, còn đòi xây dựng ngân hàng gì nữa. Thiên Tình này cũng đi theo gây rối làm gì không biết. Đứng lại. Sao tôi chưa từng thấy các anh? Chúng tôi đổi ca rồi. Sao tôi lại không biết? Anh là? Tôi đến tìm giám đốc Lưu. Giám đốc Lưu tan làm rồi. Vậy tôi hôm khác lại đến vậy. Nhanh. Cường tử, cậu không sao chứ? Nhanh lên. Nhanh. Cẩn thận. Mau đi đuổi theo chúng nó, nhanh.
Trần đoàn trưởng, anh không thấy kẻ địch công thành có chút kỳ lạ sao? Sau khi kẻ địch vây thành, đáng lẽ nên chọn một nơi để đột phá trọng điểm. Ngoài cửa chính hỏa lực tương đối mạnh ra, còn lại không phát hiện bất kỳ hành động công thành thực chất nào. Hai phía Tây và Bắc không có địch tấn công, không có nghĩa là không có địch. Địch bây giờ không công thành, không có nghĩa là sau này chúng sẽ không công thành. Anh xem hỏa lực của địch dữ dội như vậy, ít nhất phải 1.000 người. Nhưng cứ đánh mò trong đêm thế này cũng đâu phải là cách hay. Chủ nhiệm không có ở đây. Tôi chính là chỉ huy quân sự cao nhất ở Vân Lĩnh. Việc bố trí phòng ngự phải nghe theo mệnh lệnh của tôi. Chính ủy Tần, anh kiêm nhiệm trưởng phòng công an. An ninh trong thành do anh phụ trách. Hiện tại trong thành có người đang kích động gây rối. Tôi hy vọng anh lập tức cử người giải quyết chuyện này. Alo, mời chính ủy Tần nghe điện thoại. Tôi là Tần Quốc Lương. Chính ủy Tần, chúng tôi bắt được một tên thổ phỉ định cho nổ ngân hàng. Cái gì? Cường tử, cường tử, cường tử. Chính ủy, lão Chu đã dẫn người tăng cường cảnh giới ở ngân hàng rồi. Chính ủy Tần, giám đốc La, anh không sao là tốt rồi. Nếu không phải cường tử kịp thời đến, hậu quả của ngân hàng không thể tưởng tượng nổi. Anh sẽ không trách tôi can thiệp vào tự do của anh nữa chứ. Chính ủy Tần, cảm ơn anh. Cho nổ ngân hàng. Gan cũng không nhỏ nhỉ. Nói đi, ai phái bọn cậu đến? Bớt nói nhảm với tôi. Có giỏi thì cho lão tử một nhát chết cho xong. Nếu không lát nữa người của bọn tôi vào thành, chúng cậu cũng không thoát khỏi cái chết đâu. Này anh Bạc, không phải tôi nói chứ. Chỉ với cái đám thổ phỉ tép riêu các người mà cũng dám vào thành à? Cứ trốn trong núi mà gặm xương bò là được rồi. Thổ phỉ tép riêu, vớ vẩn. Tôi là quân tinh nhuệ của Đảng Quốc, thuộc tổng đội đặc biệt phản cộng cứu quốc Vân Lĩnh. Quả nhiên không phải thổ phỉ. Nói đi, bị đám tàn quân của quý đảng các người thu nạp từ khi nào? Trung đoàn phó trương, đường dây điện thoại liên lạc với Vân Lĩnh đã bị cắt rồi. Bức tường này phải cao hơn 3 mét. Quân Cộng sản tuy chỉ có một trung đội canh giữ, nhưng họ chỉ cần giữ được cổng chính, chúng ta sẽ rất khó hoàn thành nhiệm vụ đúng thời hạn. Lát nữa tôi sẽ dùng pháo phá tung cổng chính. Anh dẫn người tập trung hỏa lực xông vào từ cổng chính. Rõ. Chính ủy, cứ cảm thấy có gì đó không ổn. Cường tử mang bản đồ lại đây cho tôi. Rõ. Trạm lương thực Bạch Mã Trang. Cường tử nối máy cho tôi tới trạm lương thực Bạch Mã Trang. Nhanh lên. Rõ. Phòng trực ban ủy ban quân quản xin chuyển máy đến trạm lương thực. Alo. Trung đoàn trưởng Trần, tôi hiểu ra rồi. Mục đích thực sự của kẻ địch không phải là công thành. Chính ủy Tần, anh nói đùa cái gì vậy? Hỏa lực của địch mạnh như vậy mà anh nói không phải công thành à? Hai hướng Tây Bắc không phát hiện kẻ địch, còn hai hướng Đông Nam lại có hai con đường, vừa hay lại thông đến trạm lương thực Bạch Mã Trang. Vậy mà kẻ địch lại cứ tấn công hai cổng này. Hơn nữa, bây giờ dây trạm lương thực Bạch Mã Trang đã bị hư hại. Chắc chắn là do kẻ địch phá hoại. Cách đánh này của chúng không phải để công thành, mà là để cầm chân chúng ta. Mục đích thực sự của chúng là tấn công trạm lương thực Bạch Mã Trang.
Điều cho tôi một đại đội, tôi phải đến trạm lương thực chi viện ngay lập tức. Không phải anh không biết, tiểu đoàn 2 và tiểu đoàn 3 đã được điều đi huấn luyện rồi. Bây giờ trong tay tôi chỉ có quân số của một tiểu đoàn. Hiện tại quân số ở phòng tuyến đã thiếu thốn lắm rồi. Tôi lấy đâu ra người mà điều cho anh? Sao anh không tin tôi? Quân địch sẽ không đánh vào đâu. Ai dám đảm bảo quân địch không đánh vào? Cho dù là cướp lương thực cũng không có nghĩa là chúng không công thành. Tôi đã giao cả một đại đội cho anh rồi. Điều đó có nghĩa là tôi đang đem tính mạng tài sản của người dân cả thành này ra để đánh cược cùng anh. Tiếng pháo phát ra từ cổng chính. Tập hợp đội ngũ chuẩn bị chiến đấu. Rõ. Trạm lương thực rất quan trọng, nhưng an nguy của Vân Lĩnh còn quan trọng hơn. Thông báo cho hội đồng quân quản. Rõ. Chỉ cần các anh cầm cự được đến khi viện binh tới, thành Vân Lĩnh sẽ không thể thất thủ. Quân địch đông hơn chúng ta, hỏa lực cũng mạnh hơn chúng ta. Chúng ta chỉ có thể dựa vào thành cao tường dày để chống đỡ. Giao người cho anh rồi. Nếu chúng ta không cầm cự được đến Hừng Đông, trách nhiệm này ai sẽ gánh? Có chuyện gì tôi chịu trách nhiệm. Trách nhiệm này anh gánh không nổi đâu. Cường Tử, lẫn người của chúng ta theo tôi. Rõ.